Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay là bữa tiệc đóng dấu 3 cây. Hội tụ 5 anh tài ở đây. Đó là xin giới thiệu các bạn. Đầu tiên là anh Long Xanh. Thứ hai là bạn Anna. Và Anna đã về nhất trong cuộc thi đầu tiên. Thảo Cute, Tiến Mốc và tôi. Thằng chó. Tết tèn. Thảo đầu tiên chứ. À Thảo bé. Đây mới đi, anh Thảo, Tiến đã bị 2 vết ở trên mặt Tiến là của em Thảo. Nào, một vết đầu tiên của Long. Thằng này chơi bại đi, mình cứ làm công việc con nào ấy. Xong rồi một phát nhìn đang thần nữa. Ôi,